Tại sao ngáp lại lây? Chỉ cần nhìn người khác ngáp, nhiều người sẽ ngáp theo ngay lập tức. Đây không phải là phép thuật đâu, đó là cách bộ não phản ứng với người khác. Các nhà khoa học cho rằng điều này liên quan đến sự đồng cảm. Bộ não của bạn vô thức bắt chước người khác. Không chỉ con người, chó, tinh tinh và nhiều loài động vật khác cũng có thể bị lây ngáp. Và điều thú vị là, bạn càng thân với ai, bạn càng dễ bị lây ngáp từ người đó. Khoan đã, nãy giờ bạn đã ngáp bao nhiêu lần rồi? Nhớ follow kênh để cùng khám phá thêm nhiều điều thú vị nhé!